Mới đây, tin tức nói rằng việc quay bộ phim điện ảnh Anh hùng xạ điêu của Tiêu Chiến sẽ hoàn thành ở Nội Mông vào khoảng ngày 20 tháng 10. Tiêu Chiến trở về Bắc Kinh hoàn thành phần kết và sẽ kết thúc bộ phim điện ảnh này vào khoảng tháng 11. Có thể nói rằng tiến độ hoàn thành là chính xác và mọi người mong đợi tạo hình đầu tiên của anh ấy trong vai diễn quát tỉnh này. Mới đây, Phó Chủ tịch Tân Lệ đã 2 lần nhắc đến bộ phim Đang Cắt Bên Tôi của Tiêu Chiến trong cuộc phỏng vấn. Nội dung này phản ánh những gì đã đạt được của bộ phim. Ngoài việc phát sóng trên CCTV ở Đại Lục, bộ phim Đang Cắt Bên Tôi đã được phát hành ở Hồng Kông, Singapore, Bắc Mỹ và Úc. Và nó cũng đã được phát hành cùng lúc với Trung Quốc. Riêng tại Malaysia trễ hơn 1 tuần và Hàn Quốc là 2 tuần sau đó. Nền tảng phát sóng trực tuyến bộ phim Đang Cắt Bên Tôi, đài quốc tế ICC cũng đồng loạt phát sóng. Nói một cách khác, ở một góc mà người hâm mộ chưa chú ý đến, tác phẩm của Tiêu Chiến có thể nói là được phát hành trên toàn cầu, bao gồm châu Á, châu Âu, Trung Mỹ và các khu vực khác. Điều này đã làm tăng sức ảnh hưởng nước ngoài của Tiêu Chiến. Nếu nhìn vào bản chất qua hiện tượng thì bộ phim Đang Cắt Bên Tôi vốn dĩ chỉ là một bộ phim thành thị, không có màu sắc quá nặng nề của những bộ phim truyền hình hiện đại trước đó. Không có những hiệu ứng đặc biệt của những bộ phim giả tưởng và sự kịch tính của những bộ phim tình cảm lãng mạn. Bộ phim Đang Cắt Bên Tôi thiên về cuộc sống hơn và dường như đó sẽ là một câu chuyện xảy ra ở một tòa nhà văn phòng nào đó. Trong thành phố nơi mọi người sinh sống hàng ngày, làm sao để một tác phẩm như vậy có thể phát hành mà không cảm thấy nhàm chán? Bởi vì có Tiêu Chiến, Phó Chủ tịch của Tân Lệ đã thẳng thắn tuyên bố rằng kỳ vọng của khách hàng đối với bộ phim Đang Cắt Bên Tôi rất cao và giá bán của chúng cũng cao. Câu nói này thể hiện quá nhiều, kỳ vọng của khách hàng rất cao. Ngày nay dường như khách hàng không còn đến từ Đại Lục mà từ khắp nơi trên thế giới. Là một diễn viên, Tiêu Chiến chắc chắn là một nhân vật có hàng ngàn khuôn mặt và có thể sáng tạo không có khuôn mẫu diễn xuất nào phù hợp cho bất kỳ danh tính nào được trao cho anh ấy. Chỉ có sự hiểu biết về bản thân vai diễn như là một diễn viên xuất sắc. Không thể phủ nhận rằng lưu lượng truy cập của Tiêu Chiến đã làm tăng sự kỳ vọng của khách hàng dành cho anh ấy. Sau 3 năm nhờ luyện tập chăm chỉ 72 buổi biểu diễn của vở kịch Như Mộng Chiêu Mộng, Tiêu Chiến đã làm hài lòng tất cả mọi người. Phó Chủ tịch Tân Lệ cũng thẳng thắn nói rằng giá chúng tôi bán cũng rất cao. Đây là điều mà nhà sản xuất hoặc bên vốn muốn nhìn thấy nhất. Họ sản xuất phim truyền hình chỉ vì tiền, chỉ cần Tiêu Chiến tồn tại, họ nhất định sẽ có được thứ mình muốn. Bộ phim Đang Cắt Bên Tôi đã được phát sóng rộng rãi. Khi bộ phim truyền hình là đầu tiên phát sóng, một số thương hiệu trong số đó đã được chính Tiêu Chiến xác nhận. Và thậm chí nó còn được lồng ghép trực tiếp vào tác phẩm này. Và nói cách khác, khi quay bộ phim, những thương hiệu này đã hợp tác cùng với đoàn làm phim. Một số thương hiệu thậm chí còn giống như sự kết hợp của cả hai để giành cùng lấy một không gian quảng cáo. Chỉ vì có quá nhiều thương hiệu muốn hợp tác nên chỉ có thể lựa chọn. Đối với giá trị thương mại của Tiêu Chiến, dù là hơn 30 sự chứng thực mà anh ấy đã nhận được với tư cách là một nghệ sĩ, hoặc với tư cách là một diễn viên, khoản đầu tư có thể thu hút được vào đoàn làm phim là điều rất đáng kinh ngạc. Hoạt động này với sự hiện diện của Tiêu Chiến là kỳ vọng của khách hàng rất cao và giá bán cũng rất cao. Và người hâm mộ thực sự rất vui khi nghe điều này và các nhà đầu tư cũng rất vui khi được xem nó.